Trước khi kết thúc chương trình phục vụ lễ tang, một lần nữa xin được thay mặt cơ sở mai táng Úc Lượm ngụ tại khu phố 7 phường Phú Lợi, xin được thành kính chia buồn cùng gia đình cầu chúc hương linh của cha Nguyễn Văn Chí sớm được dẫn sanh về miền cực lạc. Kính chúc quý bậc đồng thể cùng tất cả ông bà cô bác sau khi tiễn đưa linh cổ người cha kính yêu của gia đình về được an nghỉ sau cùng, ra về được dồi dào sức khỏe, tự lộ bình an. Đi ba chung rượu đưa linh lần sáu quê, xin được thay tiếng lòng con tiện cha đi. Cha ơi, buổi tiễn đưa này là vinh diệu chia ly. Kể từ nay, mẹ cùng các con sẽ không bao giờ nhìn thấy bóng mình cha trên vương thang. Cha ơi, giờ đây là lễ đồng quan, đồng đã sẵn sàng tất cả để đưa xác cha rồi xa vợ con thương yêu cùng mái ông đàn. Dưới ngọn lửa thiêu chỉ còn lại nóng trơn tàn chung rượu đầu tiên. Hồn cha kính mến được nhẹ nhàng về mọi tây phương chơi, nước mắt buồn hòa lòng tiếc khốn thương. Tôi kể từ nay cha bỏ mẹ con rồi, lần đưa tiễn này là gián kiếp chia phôi thương tiếc ngậm ngùi. Mời anh cái quán thay mặt gia đình. Anh sáng lo xong với trách nhiệm của mình, di động quan tài cha em cho nhẹ nhàng im ắng để tân xa cuối cùng thăm thàn xa đi. Xin dâng cùng các anh em bái đồng quan, dù cực khổ thế nào cũng làm tròn bổn phận. Hãy cố gắng đưa cha em về đài hỏa táng để cha được an lòng trong giấc ngủ ngàn thu. Nghe tiếng đúng vang vang lệ sầu thắng, lòng con đau nhói. Trong phố chia chia lệ tiễn cha đi, con đau đớn xót xa, lòng nghe ngào thương đau. Con tiễn cha đi, đi mãi không về chớ, trong giây phút sau cùng lòng con trẻ tay tê. Ba chung rượu cuối cùng tiễn cha lần sau cuối phút gì, đưa tiễn sau cùng